Chào các bạn quay trở lại với đất nước Haiti. Và ngày tiếp theo trong cuộc phiêu lưu của Lại Ngứa Chân ở quốc gia này cũng chứa đựng rất nhiều kịch tính, hồi hộp và những rủi ro. Ở đây không phải chỗ nào bạn có thể đi lại tự do một cách thoải mái được. Nhiều nơi bạn phải cần có mối liên hệ, tại vì đó có những nhóm băng đảng rất trú ngụ ở đó và vào đó có thể rất là nguy hiểm. Lại Ngứa Chân và người hướng dẫn bắt một chiếc xe bus để đến một quận ở thủ đô Port-au-Prince. Quận này được coi là quận khá an toàn so với các quận khác, đó là quận Jalousie. Tuy nhiên khi đi trên phố thì những biến cố đầu tiên trong ngày cũng đã xuất hiện. Hình ảnh chúng ta đang xem là cảnh cổng một bệnh viện bị phong tỏa bởi những chiếc xe do những người công nhân đưa vào đây. Họ dùng xe chặn cổng bệnh viện như một động thái phản đối việc họ đã làm nhiều tháng nay mà không nhận được lương. Ngoài ra chúng ta có thể thấy rõ một dòng chữ ở trên xe là chúng tôi yêu cầu phải trả lương tối thiểu là 55.000 cút một tháng. They call it General Hospital. So people never get paid there. That's why they complain. They block the entrance. Yeah, just to get the money. People put us crazy. And then the national policy is right there. You know what I'm saying? So the national policy is over there. This is block also. Và chỉ cách đó vài trăm mét là Sở Cảnh sát Quốc gia. Lối vào của Sở Cảnh sát này cũng bị người dân phong tỏa bởi người dân Haiti đã quá phẫn nộ và bức xúc và cũng rất chán chường với những cảnh tượng bắn súng, đấu súng giữa các băng đảng có vũ trang diễn ra hàng ngày ở thủ đô Port-au-Prince, những điều làm ảnh hưởng trầm trọng tới cuộc sống của họ. Trong khi đó, cảnh sát quốc gia bất lực không thể làm được gì để cải thiện điều đó. Quận Jalousie mà chúng ta đang đến thăm là một quận mà theo những người dân ở đây chưa bị kiểm soát hoàn toàn bởi những băng đảng có vũ trang. Do đó ở một góc độ nào đó thì người nước ngoài vẫn có thể lui tới đây. Và cũng giống các nơi khác ở thủ đô Port-au-Prince thì ở nơi đây rác cũng là một đặc sản. Và điều đó gợi nhớ đến những khu ổ chuột của các quốc gia nghèo trên thế giới. Rác thải ở đây được chất thành núi theo đúng nghĩa của nó và đã tồn đọng ở đây từ nhiều năm nay rồi. Và vừa đi thì người hướng dẫn phải có nhiệm vụ hỏi xem nơi nào chưa bị kiểm soát bởi những nhóm băng đảng có vũ trang thì anh ta mới dám dẫn Lại Ngứa Chân tới đó. Mục đích là để tránh những vùng có rủi ro quá cao, nơi vẫn còn bị kiểm soát bởi những nhóm vũ trang. Tại vì khi vào đó mà không được sự đồng ý của những cái nhóm này thì khả năng bị bắt cóc rất là cao và thậm chí còn ảnh hưởng đến cả tính mạng nữa. Lên cao một chút là những quả đồi và từ đó có thể phóng tầm mắt sang những quận khác ở thủ đô Port-au-Prince, kể cả những quận mà hiện nay bị kiểm soát hoàn toàn bởi các nhóm vũ trang. Nhìn chung người dân Haiti rất cởi mở và thân thiện, tuy nhiên trong thái độ và hành động của họ toát lên rất rõ những nỗi lo của cuộc sống, nỗi lo về an ninh, nỗi lo về cái ăn cái mặc và trong đó có cả sự tuyệt vọng. Nếu chỉ đứng trên đồi cao này để quan sát sang những quận khác ở thủ đô Port-au-Prince thì thậm chí chúng ta còn cảm nhận thấy một vẻ đẹp của những ngôi nhà nằm chênh vênh trên những ngọn đồi và phía đằng xa kia là biển Caribe. Tuy nhiên, Lại Ngứa Chân và người hướng dẫn cũng không phải đợi quá lâu để được chứng kiến một sự cố tiếp theo. Sau khi nghe thấy tiếng súng nổ ở một nơi nào đó khá gần đây, người hướng dẫn bắt Lại Ngứa Chân phải chạy vào trong nhà dân để trú ẩn. Và bằng kinh nghiệm của mình, anh ta len lỏi đi tìm hiểu xem chuyện gì đang diễn ra. Chúng ta đang chứng kiến cảnh thủ lĩnh của một băng đảng cầm súng đi để thanh toán những thành phần được coi là thù địch. Và người quay clip này là một cận vệ của anh ta. Và cũng rất may người đó lại là người quen của người hướng dẫn của Lại Ngứa Chân. Do vậy sau khi vụ việc đã diễn ra, anh ta rất vui lòng cung cấp cái clip này cho Lại Ngứa Chân để sử dụng. Và cũng chính người đó đã khuyên Lại Ngứa Chân cùng người hướng dẫn ra khỏi nơi đó. Vì khả năng trong ngày hôm nay nhóm thù địch của băng đảng này sẽ tấn công lại nên chắc chắn sẽ diễn ra các cuộc nổ súng mới.
Tình hình bất ổn ở đây đã khiến lại người chân và người hướng dẫn phải di chuyển ra một nơi khác an toàn hơn. Thủ đô Port-au-Prince của Haiti có rất nhiều trẻ em sống lang thang cơ nhỡ, không nhà cửa, không cha mẹ. Khi chúng thấy một người khách nước ngoài, chúng sẽ xúm lại để xin tiền hoặc xin đồ ăn. Những em nhỏ này thuộc một nhóm trẻ em cơ nhỡ sống lang thang trên các đường phố ở Haiti. Khi thấy một người nước ngoài, chúng xúm lại xin ăn và nói rằng cả ngày hôm nay chưa được ăn bữa nào. Do vậy lại người chân và người hướng dẫn đã cho cái suất ăn đang cầm trên tay và sau đó cho chúng một chút tiền để chúng tự đi mua đồ ăn. You know, I showed them that, you know what I'm saying? I don't give them no fake food. Et de manger, mais si manger, je manger le ballon. 60 combien de dollars me manger ça, man? When you finish, let me know. You see, that's a punishment for real if I give that food away, man. Cảnh chúng ta đang xem ở đây có thể gọi là hiệu thuốc di động ở Haiti. Thuốc thang ở đây người ta bán tràn lan kiểu như này và có vẻ như là ở Haiti ai cũng có thể trở thành dược sĩ. Thuốc ở đây có đủ chủng loại và hầu hết các loại thuốc này đã hết hạn sử dụng, được bọc trong những cái túi rất là sơ sài và mất vệ sinh. Và khi hai người đang lang thang trên con phố này thì ngay con phố ở phía trên đằng kia là cảnh tượng này. All kinds of medicine, all kinds of tablets. But we got like 2-3 minutes short, man, because people's got to stop thinking while we're doing something important. What did you say? 2-3 minutes short, we got to go, man. Nhận thấy tình hình ở đây lại bất ổn và có thể leo thang bất kỳ lúc nào, thế nên lại người chân và người hướng dẫn lại phải chạy loạn. Và lần này hai người quyết định tìm một chiếc taxi để đi. Và các bạn hãy xem người lái taxi đang cầm cái gì trong tay. He said one of his sons sent it for him. One of his sons. Son, qui est de la Vive? United States. His son living in the United States sent this money for him. Có vẻ như ngày hôm nay là một ngày rất bất ổn ở thủ đô Port-au-Prince với rất nhiều hoạt động, biểu tình, đốt phá và có thể nói là hôm nay là một ngày rất nhiều sự kiện. Mặc dù bây giờ mới chỉ là tầm quá trưa một chút, tức là vẫn còn nửa ngày đang chờ đợi lại người chân và người hướng dẫn ở phía trước. Tuy nhiên trong buổi sáng hôm nay hai người đã chứng kiến rất nhiều sự kiện, rất nhiều điều bất ổn và đã phải vài lần chạy loạn bằng nhiều phương tiện khác nhau. Và có vẻ như hành trình chạy loạn này vẫn chưa hề chấm dứt trong ngày hôm nay. Và đây là hình ảnh ghi lại được từ một cái góc phố khác ở thủ đô Port-au-Prince. Se puder o véu, o gado é o outro que pega. Eu vou ficar com os meus policiais, né? É básico. Galera, como eu te disse, tem uma galera, olha, diabo. Não é fácil. Chega, não é dizer assim, um bom dia, cara. Não vai vir uma semana, não é mesmo. Mas quando eu vi sabe, diferente que tu vai, né? Aí tá foda. Cadê? Vamos sortir. Sorti o mesmo, sorti. Que eu lá vou embaixo na estômago. Chega pra cá. Sorti. Vamos lá. De pé.
Mes amis là pour gaz, vous comprenez? On t'a dit celle-là tout noir. On t'a dit celle-là tout noir. On t'a dit celle-là tout noir. On te dit celle-là tout noir. Dis fait mes amis. Je vais quand j'aime quand on fait pas de dire celle-là. Bel zoom. Donne-moi la zoom. Police de Kaouf. C'est la fumée à boca. Yo vole le téléphone. Je me lève au téléphone, moi, je vais Comme on va gagner, il faut me bouger encore. Chỉ dám nán lại nơi này một vài phút, sau đó lại ngước chân và người hướng dẫn tiếp tục di chuyển tới một nơi khác. Cross the road or just go that way? No, we're going this way, but I mean, we gotta watch the front because a lot of times cars going up this way. You don't cross. You want to cross more closer, let's go. Yes. Bomba se va. Bên trong căn nhà đã rất sập sệ, bị ảnh hưởng nặng nề bởi động đất và đã đổ một nửa rồi. Là một bảo tàng hoặc là một khu trưng bày tất cả những gì có liên quan đến thuật voodoo của Haiti. Như chúng ta đã biết thì thuật voodoo xuất xứ từ Tây Phi và được những người nô lệ da đen ngày xưa mang tới vùng Caribe này. Và hiện nay thuật voodoo vẫn còn được thực hành rất rộng rãi ở Haiti. Trong khu trưng bày này các bạn có thể tìm thấy tất cả các hiện vật liên quan đến cái việc thực hành thuật voodoo. Và ở đây còn có một cái sọ người thật. It's a real skull? Yeah, it's real. It's real. It's real. Vous parlez anglais? Non, on dit qui? I'll take avec plus en dedans. On est là. Regardez. C'est dans mon prestige rapide. Allez à l'Alice Non, même pas arrêter. Ngoài ra thì bên cạnh đó còn có rất nhiều những cái con úp bê hoặc những hình tượng trông rất là rùng rợn. Tout en carré du plus travers en bas la ville puis bon moi je me sens vraiment bon et puis après du contrôle mais ou à côté que plus monde qu'on a plus à l'aise on ça toujours là tiens mais quand la femme expliqué oh I mean these words here they make with tires work you know the tires they've got on the street the tires yeah all kind of like trash, any trash, they make it become work. Còn cửa hàng này bán các loại thần dược, được xem là có thể chữa tất cả các loại bệnh. Các loại thuốc dưới dạng nước uống này được làm từ các loại rễ cây, các loại động vật và được bày bán ở rất nhiều nơi ở thủ đô Port-au-Prince. Và chúng có một cái mối quan hệ gì đó rất là gần gũi với thuật voodoo, với một điều gì đó rất là kỳ bí. I'm explaining to you later. So, actually, no, don't touch anything. Don't touch anything. So, actually, ça veut dire que au minimum combien de bouteilles qu'il y a là? Combien de bouteilles? Non, mais dès qu'on y est, 1, 2, 3, 4. Non, non, il va bouteille ma parole chaque. So if you got a hard time to have a sex with women, they make bottles for you just to make sex you well.
that you could have always like endurance, sexual life. And then people who got like has been victim by some voodoo. So he makes some battles for you just to protect you against some voodoo stuff to them. You know, devil stuff, whatever. Khu chợ chúng ta đang đi thăm là một trong những khu chợ nhộn nhịp và sầm uất nhất ở thủ đô Port-au-Prince. Khu chợ này trước kia tập trung ở trong trung tâm thành phố. Tuy nhiên vì hoạt động của các băng đảng vũ trang ở trong trung tâm thành phố khiến hoạt động của các khu chợ ở trong trung tâm thành phố trở nên thiếu an toàn. Do vậy, người dân đã di chuyển khu chợ đó ra một nơi khác. Hiện nay nơi này vẫn được coi là một nơi khá an toàn tại vì chưa có băng đảng nào đứng lên tranh giành lãnh thổ ở gần đây. Tuy nhiên theo nhận định của người hướng dẫn và cũng theo nhận định của những người dân ở xung quanh đây thì cái việc đó có thể thay đổi vào bất kỳ lúc nào. Các hoạt động tội phạm của các băng đảng của vũ trang xảy ra thường xuyên và chúng có thể tranh giành lãnh thổ, và cái việc tranh giành lãnh thổ đó có thể mở rộng sang cả những cái khu vực như này. Do vậy là khu chợ này cũng không chắc chắn 100% là tồn tại ở đây một cách lâu dài, mà khả năng là trong thời gian tới những người buôn bán ở đây lại phải di chuyển sang một cái nơi khác an toàn hơn cho hoạt động kinh doanh của mình. Like beans. When you anemia, you cook it, it gives you blood. I mean, whenever like you got like mosquitoes, you lost blood, something happened, you lost a lot of weight. You know, you just cook this black beans in, it will help you a lot. You get some blood. So enjoy the time just to take some views to other people too. Very good. Very good quality. Right. That's enough. That's enough. Okay, stop it. Stop. Còn đây là một cửa hàng bán đồ sắt vụn và phế thải. Và bây giờ chúng ta hãy cùng tìm hiểu và xem cách người ta đập bẹp những cái vỏ của lon bia hoặc lon cola. Họ chỉ cần vứt những cái lon bia này ra giữa đường phố để ô tô đi qua rồi đập bẹp chúng xuống. Rất là thuận tiện và nhẹ nhàng. Ngày hôm nay quả là một ngày có rất nhiều biến động và đây là điều xảy ra ở ngay con phố bên cạnh. Và thấy tình ở đây cũng không khả quan cho lắm, do vậy lại người chân và người hướng dẫn tiếp tục phải chạy loạn sang một khu khác. Lần này là bằng xe ôm. Và chúng ta đang ở thăm một con phố nghệ thuật rất nổi tiếng ở thủ đô Port-au-Prince của Haiti. Con phố này bao gồm rất nhiều những bức tranh, những bức hội họa, những bức graffiti trông rất là ngộ nghĩnh và đẹp mắt và thú vị. Và đằng sau mỗi cái bức tranh này đều ẩn chứa một cái ý nghĩa nhất định của nó. Đây là những tác phẩm hội họa đường phố để người dân Haiti lột tả tất cả những cái cảm xúc của họ, những cái cảm xúc của họ về cái xã hội và về có thể về các chính trị gia, về chính phủ nữa. Nên là họ thể hiện bằng cách là vẽ lên những bức tranh rất là sinh động và rất là đẹp. Ví dụ đây là cái cán cân công lý này, đây là tất cả những cái cung bậc cảm xúc của người dân Haiti hiện nay, người ta muốn bộc lộ, muốn biểu cảm về cái tình hình hiện nay ở đất nước này rất là rối rắm, rất là bất ổn. Đây là một cảnh sát và đây là quan tòa. Qua những cái tác phẩm hội họa đường phố thì mình cũng hiểu được phần nào về cái tình trạng xã hội của Haiti hiện nay. Và sau rất nhiều biến cố đã chứng kiến trong ngày hôm nay
Do thời gian ăn tối kéo dài hơi lâu, thế nên Lại Người Chân đã vi phạm một quy tắc cơ bản, đó là đi ngoài đường khi trời tối. Lúc này mới chỉ là hơn 7 giờ tối, tuy nhiên các bạn có thể thấy đường phố ở đây vắng tanh, không một bóng người. Nhìn một đoạn, nhìn một tí rồi chưa? Cũng thấy một chút đúng không? Đấy, phải om. Rất may là đoạn đường về khách sạn không quá xa, do vậy mọi việc diễn ra suôn sẻ và thuận lợi. Và một ngày đầy biến cố và sự kiện nữa ở Haiti lại trôi qua. Bây giờ chúng ta tạm thời rời ra những cái rất là tiêu cực ở Haiti và quay trở lại một cái gì đó tích cực một chút. Thực ra người Haiti là họ rất là cởi mở, rất là thân thiện và rất là vô tình. Trên phố mình gặp được một gia đình của cái chú này, và đấy chú đã mời về nhà để ăn trưa. Chung là rất là hứng khởi xem là cuộc gặp gỡ sẽ diễn ra như thế nào. Đây là một gia đình khá giả. Và bây giờ chúng ta sẽ vào nói chuyện với lại hai vợ chồng chú này để xem là tình hình của Haiti cụ thể như nào, để tìm hiểu thêm và xem là chú có biết gì về Việt Nam hay không. Các bạn có biết ở đây rồi nhìn thấy gì không? Đây là cô chị này đang nấu, và không ngờ được ở đây ở Haiti có cả rau muống ở Việt Nam, một cái gì đó rất là gần gũi, rau muống Việt Nam. Và hôm nay chắc là sẽ được thử món rau muống Haiti ở Haiti, một món rất là gần gũi. Và đây là một cái điều bất ngờ khá lý thú, tại vì không nghĩ rằng là sang tận Haiti rồi mà còn có rau muống để ăn. Và bây giờ chúng ta sẽ xem là cái bạn nấu các món gì nữa. Có cá rán nữa, chung là rất là hay. Ở đây rất nhiều rau muống, chứng tỏ là người Haiti ở đây họ cũng trồng rất nhiều rau muống. Đây là một gia đình khá giả rồi, nên các bạn thấy là cái bếp cũng là rộng rãi và khang trang hơn so với những cái khu nhà ổ chuột hoặc là những cái đống rác ở ngoài đường mà chúng ta đã thấy từ những cái phút trước trong cái clip này. Và bây giờ, hello, how are you? Chúng ta sẽ nói chuyện một chút với lại cái anh này hoặc cái chú này, chú gọi là chú, để xem là chú có biết gì về Việt Nam. Hello. I hear about Ho Chi Minh. You know Ho Chi Minh? I hear about Nguyen. Nguyen. Nguyen, it's a popular last name in Vietnam. Yes. I was obliged to learn the story of a lot of countries over the world. Really? Vietnam has a long story with the French first and then with the American people. And what I like also is the culture of Vietnam. I learned a lot of also about the war. The war, the Vietnamese against the American people. Okay, they use a kind of cyan under the ground in order to. You understand? Yes. And they make a lot of I don't know how people call that in order to take the American people when they want to crush the forest. And we also Asian people use that in order to take a bird and to take when they want to take the animal when they go to. I hope one day, I don't know if the American government will give me opportunity to visit Vietnam, but I hope I will have one day to visit this beautiful country. What have Americans to do with your visit in Vietnam? So you just go to the Vietnamese embassy and apply for a visa and you're good to go? No. No? No, that's not like this. It's not like this? No. When you will not have any problem to come to Haiti, but that's why I would like to suggest to
to the Vietnamese to have a consulate in the building. That will be easy. Well, I heard that you speak several languages, right? And English, French, Creole, And a little German. German. A little bit German. Because let's say hello Vietnam in these 4 languages. Let's say hello Vietnam is English, and French bonjour Vietnam, and in Creole is bonjour Vietnam. I am a Haitian, and I would like to visit you one day. Okay. And can you say that in German? I don't think so, but maybe in Français, in Spanish. Hola Vietnam. Buenos días Vietnam. Buen días, quisiera là to visitar our state. Hello. Yes. Bonjour Vietnam, moi t'as aimé venir visiter nous un jour. French, right? Yes.